Wake up, Australia. Do not let taxpayers' money go down the drain. This is a summary of fraudulent spending from federal and state government grant and association fund from 2000 to 2009 by Mr. Phong Nguyen, former chairperson, Mr. Bon Nguyen, current chairperson, and committee members of the Vietnamese Community Victoria Chapter Inc. Tôi tên là Võ Long Ẩn, còn tên nữa là Võ Ngọc Anh. Trước hết tôi xin đưa lên cái điểm 1 là về cái giỗ tổ Hùng Vương. In the year 2000, the total cost involved in organizing King Hùng Vương social activities was $1,407. King Hùng Vương anniversary had 2 pork roasts, 300 to 400 bread rolls, 400 cans of soft drink, flour, fruit, and etc., all donated by its members. However, in successive years, the total cost has increased dramatically, as outlined below. Là 55.000. Năm 2003 là 17.000. Tất cả tài liệu này chúng tôi sao lục từ Bộ Consumer Affairs có đóng dấu. Đây còn dấu của Consumer Affairs xác nhận. Ai nói rằng giấy tờ giả tôi sẵn sàng cung cấp. Đó là điểm thứ nhất, là tổng cộng điểm thứ nhất họ đã gian lận là 160.726 đồng. Và đây là điểm thứ hai. Point 2. Fundraising of $240,000. Mr. Phong Nguyen had inadvertently forgotten to omit from the statement of income and expenditure for the year ending 30th of June 2002. Extracted from notice of defense and others. Quỹ tiền yên không của cộng đồng đều unaccountable, $713,690. Ông Phong please reference to the Division 92, Section 2, Association Incorporation Act 1981. The financial statements must A. Give a true and fair view of the financial position and performance of the association during and at the end of its last financial year. Của Hội Cộng đồng Victoria thì chúng tôi đã có tất cả tài liệu, và đây là tất ông ban Hội Cộng đồng Hội gây quỹ với những hình ảnh của ông chủ tịch hội đứng ra trong đêm gây quỹ ở Happy Reception và những năm khác. Do đó tất cả những tài liệu này tôi có từ trên internet, từ trên thông báo báo chí và của Consumer Affairs. Tổng tất cả số tiền ông gây quỹ là 306.000, không có nhập vô báo cáo tài chính năm 2002, năm 2008 và còn nhiều nữa tôi lần được tôi đưa ra hết. Point 3. Cái điểm thứ 3. Transferred funds from Vietnamese Community in Australia, Victoria Chapter Inc. to Springvale Indochinese Mutual Assistance Association Inc. In 2002, Mr. Phong Nguyen transferred $18,560 from the VCA account to the SICMAA account to use for print media expenses. However, income and expenditure statement ended 30th of June 2002 showed $12,400, a discrepancy of at least $6,160. All funds transferred were without the approval of the VCA Advisory Council. Total amount had transferred from VCA account was $299,884.44. However, Sigma's income and expenditure statements from the year 2002 to 2008 showed $120,395.44, a discrepancy of at least $179,491. 130.000, còn 299.000 không thấy nhập vô cho Sigma. Đây là những tài liệu của Sigma và tài liệu của cộng đồng tôi có. Ra đây, tôi có hết từng trang một, từng tờ tài liệu một, có đóng dấu, kể cả của Sigma cũng có đóng dấu của Consumer Affairs. Point 4.
transferred funds from Cái the hội cộng VCA đồng Chapter Inc. và cái to hội Vietnamese cái công Cultural ty Heritage Vietnamese Centre Cultural Australia Heritage Center, Proprietary cái Limited. công ty xây dựng đền thờ quốc tổ. VNCH is a public company established by Mr. Phong Nguyen. Hai giám đốc He is khác also nhau, the managing hai chủ tịch director. khác nhau, hai ban quản Miss trị B. khác nhau. Ha, treasurer, and Nhưng Mr. tất cả Phong số Nguyen tiền had mà transferred large amounts from VCA cộng đồng account người into Việt đóng góp VNCH vào account cho cái in the hội cộng đồng following với years. danh nghĩa là đưa qua cho cái hội, cái công ty Vietnamese Cultural Heritage Center do cũng những thành viên trong cái hội đã lập ra. Tất cả tiền thu được với danh nghĩa của cộng đồng người Việt là 511.643 đồng. Nhưng mà chỉ nhập vô cho cái Vietnamese Cultural Heritage Center là 220.604 đồng. Còn lại 291.039 đồng thất thoát đi nơi đâu không ai biết. Cái hội cộng đồng chúng tôi đã yêu cầu nhiều lần nhưng mà họ vẫn tránh né. Ông hội trưởng chủ tịch Vương Thiên Vũ đã yêu cầu họ nhiều lần nhưng họ vẫn từ chối, không cho biết số tiền đi đâu. Và đây là tài liệu đã dịch ra bằng Anh ngữ. Đây những tài liệu để bằng Anh ngữ. Và đây là 407.000 gây quỹ từ 2002 cho tới 2007, 407.000. Nhưng mà chỉ nhập vô cho hội đền thờ quốc tổ là 199.000. Tất cả đây chúng tôi có hết giấy tờ. Nếu ai muốn tôi sẵn sàng cung cấp. Điều thứ 5, Point 5. Three-day Vietnamese World Văn Cultural hóa thế giới. Conference. Beginning at the end of October 2006. Năm 2006 hơn 100. The total income for the conference was $186,841 from the bank statement of National Australia Bank, 132 to 134 Hopkins Street, Và số Victoria, tiền bà con đóng góp Victoria rất lớn, trong đó có giáo 3011. sư Lương Minh Đăng. Tất cả số tiền thu Mr. được Phong Nguyen trong cái đại transferred hội văn from hóa the là VCA account 264.000 Community Support trong Fund 3 ngày. $78,000. Nhưng However, the profit and loss statement year ended 2007 showed a total of only $120,417.98. There is an amount of $144,423 that is từ unaccounted for. 264.000 đến 120.000. Further to this, the Như costs vậy, involved in organizing là the conference totaled $60,841.45. 144.000. Chúng tôi Based on receipts Chúng tôi có tài liệu received, income however, từ cái bank the statement profit and loss của statement for the same period National showed Bank. an expenditure of $166,252.45. Hai, The extra $105,401 included in the profit and loss statement for the Bốn. conference year ended 30th of June Cái hội cộng đồng 2007 is khóa cái unaccounted chương for. mục này lại cái chương mục mà đại hội văn hóa là Note, vào Mr. ngày Phong 20 Nguyen is the chairperson of vào ngày VCA 3 and the chairperson of the năm Vietnamese World 2007. Conference. Và đây là cái đại hội văn hóa cũng lấy cái số tiền từ bên cái quỹ tài trợ để giúp đỡ cho nạn nhân bài bạc ma túy từ cái quỹ Community Support Fund, tức là phát triển cộng đồng. Và cái đại hội văn hóa này chỉ chi tiêu có 60.000, nhưng cái hội cộng đồng này đã khai là chi tiêu 160.000. Như vậy là 100.000 nữa đã không có chứng từ. Tất cả đây là cái danh sách chi tiêu chúng tôi có đã hết. Point 6. Cái điểm thứ 6 Organization là of the cái điểm mà Vietnamese New Year Festival tổ chức 2008 and 2009. hội Tết thường The Victorian Tết Multicultural chúng tôi có được Commission hôm nay provides $20,000 in financial support to this event lễ annually. tám. Stall fees, Cái tổng số income sponsorships by various của businesses, hội Tết 2008 admission là fee and many 215.000. volunteers' Nhưng contribution mà their trong time báo and cáo labour. riêng á, thì ghi là 190.000. Như vậy là This 24.000. amount was to be used to cover the costs involved Và in năm organising the 2009 event in 2008. The Cái hội summary Tết report for income 20th là of April 170.000. 2008 festival Nhưng mà trong income cái was báo cáo thường niên của cộng đồng á, ghi là $215,073.70. 150.000. However, Vậy the 20.000. profit and loss statement
for the year ended 30th of June 2008 showed an income of $190,134.06. There is an amount of $24,939.64 which is unaccounted for. In 2009, the total income reported to Members and Consumer Affairs of Victoria was $170,272.73. However, the amount appeared on the profit and loss statement year ended 30th of June 2009, which was audited by Mr. Michael Kiernan, was $150,272.73. Point 7. Consultancy fee to Mr. Phong Nguyen from Community Support Fund grant by Department of Planning and Community Development of Victorian Government. Mr. Phong Nguyen was the chairperson of the VCA and was on the payroll at Sigma as the director. Mr. Phong Nguyen signed a contract with the treasurer of VCA, Ms. Catherine Lan Dong, to provide consultancy for a fee of $55 per hour at 20 hours per week, earning him a total $41,966. There is a clear conflict of interest. Và cái cô thủ quỹ là Catherine Lan Dong đã ký cái hợp đồng. Đây hợp đồng đây, thuê mướn có bà bé Hà là GB xác nhận chữ ký. Là thuê mướn ông Nguyễn Thế Phong cố vấn cho hội cộng đồng 55 đồng một giờ, 20 giờ mỗi tuần. Và ông Phong các hội cộng đồng đã trả cho ông chủ tịch cộng đồng Nguyễn Thế Phong là 41.966 đồng. Đây là cái tài liệu do công ty audit Burke Cameron họ tìm ra. Chúng tôi có chứng từ đây. Cái điểm thứ 8, tax evasion. gian lận. The president of VCA, Mr. Phong Nguyen, has received $522,000 from the Community Support Fund. Terms and conditions of the grant signed agreed GST must be paid. GST has been collected from the government, but there are still outstanding amounts owing to the ATO. Mr. Phong Nguyen paid GST to the ATO in only 2 years, between 2006 and 2007. Sẽ cung cấp 522.000 cho cộng đồng Việt Nam theo cái dự định và theo cái sự yêu cầu của cái hội cộng đồng này để giúp đỡ cho những người Việt bị ma túy, giúp đỡ cho những người Việt bị cờ bạc, giúp đỡ cho những người Việt bị gia đình gãy đổ, giúp đỡ cho những người Việt bị mãn hạn tù. Tất cả nó nằm trong 522.000 này. Cái 522.000 này á, thì nó được cung cấp từ 2006 cho tới 2008 là chấm dứt. Nhưng theo luật thuế vụ năm 1990 quy định thì chính phủ phải trả GST. Thì cứ mỗi 5 tháng là chính phủ chuyển giao cho ban chấp hành cộng đồng Victoria, hội cộng đồng Victoria là 50.000 cộng theo 50.000 tiền GST, tức như là 55.000 mỗi 3 tháng. Thì như vậy tất cả họ đã nhận á, là 46.000 tiền thuế GST, nhưng họ chỉ đóng cho sở thuế, năm 2006 là 5.313 đồng, năm 2007 là 6.919 đồng, tức là tổng cộng họ chỉ đóng có 12.000 tiền thuế, còn lại 33.000 họ còn nợ sở thuế. Và cái này cũng công ty Burke Cameron tìm ra và cho chúng tôi được biết. Đây là tất cả những tài liệu mà họ nhận tiền của từ của Bộ Phát triển Cộng đồng Tiểu bang Victoria, trong đó có nhận tiền thuế mỗi 3 tháng 55.000, mỗi 3 tháng 55.000, mỗi 3 tháng 55.000. Rất nhiều và còn rất nhiều tài liệu nữa. Point 9. Bushfire fundraising appeal. Gian lận. After bushfire disaster in Victoria, February 2009, Mr. Phong Nguyen, chairperson of the Vietnamese Community in Australia, organised fundraising for the bushfire appeal across Australia.
He then collected nearly $300,000. bang và liên bang mới liên Mr. kết Phong Nguyen had issued a public notice in the Saigon Times để mà about giúp the cho Victorian Bushfire nạn Relief nhân hỏa fundraising hoạn. night Nó gọi on là March 13, 2009. Victoria The fundraising had spanned over a fundraising month, appeal. as mentioned in the public Thì theo notice cái as báo cáo follows. trên In the thông báo đăng Saigon trên Times Sài Gòn weekly Thai á, newspaper, and all the monies raised ông Phong were đã handed to nhận the Australian Red Cross on the night của of các the 13th ông of March chủ tịch cộng đồng các 2009. bang. The public Lúc notice đó in the là ông newspaper là chủ tịch stated that liên Mr. bang. Phong Nguyen had handed Tất cả gom lại là $288,413.56 to the Australian Red Cross on the night. để mà giao lại cho On the radio, Free Asia stated that Mr. Phong Nguyen had handed $288,000 to the Australian Red Cross on the night. However, the total amount received by the Australian Red Cross on the night, as recorded by them, was $230,803.56. As you can see, there is only one fundraising event. However, there are two different amounts being given. So no one really knows what the actual amount that was given to the Australian Red Cross. Is it the amount that was published in the newspaper notice, the Radio Free Air Asia, or the amount of the Australian Red Cross had identified to have been given to them? I had reported this matter to Crime Stoppers in early April 2009. Crime Stoppers then forwarded the report to the Footscray Crime Investigation Unit, Mr. Brendan Omani, Senior Detective. They called me to the Footscray Police Station for an interview and to provide evidences of the misappropriation. Appropriately, a week later, Mr. Brendan had called me back to inform me that the case was referred to the Consumers Affairs of Victoria for investigation, as they were more equipped to handle the case, as this was more their area of responsibility. However, I had been waiting since Mr. Brendan's contact for some communications from Consumer Affairs to advise me of the progress of the case. But they did not make any contact with me about the case. I was unable to inquire about the case with Consumer Affairs, as Mr. Brendan's final contact was verbal. I then discovered Mr. Phong Nguyen's declaration in the Lee Hung Online, where Mr. Phong had revealed about the meeting he had with the Justice Department. Mr. Nguyen has stated that he was being investigated by Consumer Affairs and had requested Mr. Luke Donnellan MP to use his power of representation to interfere and pressure the Justice Department to stop the investigation. An audio copy of Mr. Nguyen's declaration at the meeting, I have evidence. According to Mr. Phong Nguyen, Mr. Luke Donnellan had spent 3 hours with the Justice Department to convince them to stop their investigation of Mr. Phong Nguyen's misappropriation. If Mr. Phong Nguyen has nothing to hide, why does he need Mr. Luke Donnellan to speak with the Justice Department to stop the investigation? And why does Mr. Luke Donnellan MP has to be involved? This is not on his folio. His folio represents for people's vote for him in Narre North. Where is the $67,610 contributed by Australians for the bushfire appeal? This amount of $2,195,349 should be recovered and returned to the government, who had initially provided these funds for the VCA to cover the cost of community and cultural activities, not for fraudulent and corruption activities. How would taxpayers feel knowing that their hard-earned dollars have been going into someone else's pocket without any valid justification? 2.195.349 đồng. Kính thưa quý vị, tất cả những gì I am unvo responsibilities of all these statements above, and we are holding more than 5,000 sheet correspondences relating to the Executive Committee of the VCA in Victorian Chapter Inc. Đối thoại. Và bây giờ họ lên chuẩn bị cho một cuộc gây quỹ nữa. Gây quỹ đào tạo lãnh đạo 2 thế hệ. Cái hội cộng đồng mà làm gì mà là lãnh đạo cái hội? Nó nằm trong cái phạm vi khuôn nhỏ của cái hội sinh hoạt chiếu đạo luật 1981. Không đi ra ngoài được. Đạo luật Association Act
1981. Họ là cái hội, họ không phải là chính phủ mà phải đào tạo một cái thế hệ trẻ. Và tất cả số tiền gây quỹ họ quỹ từ xưa nay không ai biết đi về đâu và không ai biết họ làm gì. Cái điều căn bản chính là bây giờ chúng ta hỏi rằng cái hội này họ đã làm được gì cho người Việt tị nạn ở đây, cho người Úc gốc Việt, và họ đã làm được gì, thành tích nào, thành quả nào với số tiền mà các quý vị kêu đâu đóng góp đó, kêu đâu đóng góp đó, kêu đâu đóng góp đó. Như vậy thì chúng ta có nên tiếp tục để bị lường gạt nữa hay không? Chúng ta có nên tiếp tục để cho họ xỏ mũi đâu đi đó hay không? Và chúng ta có nên tiếp tục coi họ như lãnh đại diện cho chúng ta ở Victoria này trên 70.000 người hay không? Không, họ không có cái quyền đó. Họ không lãnh đạo ai hết. Họ chỉ đại diện cho những hội viên chính thức đã làm đơn xin tình nguyện, xin trở thành hội viên của hội cộng đồng người Việt tự do Victoria. Những hội viên này phải đóng niên liễm, phải có danh sách hội viên. Tất cả đây là cái luật định của bộ luật hiệp hội đã quy định tại tiểu bang Victoria. Trân trọng kính chào quý vị. Nếu có gì quý vị không hài lòng, chúng tôi thành thật xin lỗi. Và nếu quý vị muốn có tài liệu, chúng tôi sẵn sàng cung cấp.